chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn món chân giò chiên giòn chấm sốt me. Bây giờ mình có một nồi nước sôi, mình cho một lát gừng đập dập vào, 2 củ sả đập dập, 1 thanh quế, 2 gam hoa hồi. Ở đây mình sử dụng phần bắp chân giò trước nhé. Sau khi nước sôi thì bắt đầu mình cho cái phần móng giò này vào ấy. Các bạn tấu trong vòng từ 10 đến 15 phút cho cái thịt nó ngấm và nó khử cái mùi hôi của móng giò luôn. Sau khi đã tấu qua thì mình vớt ra để ráo nhé. Bây giờ mình tiến hành rút cái phần xương của chân giò này nhé. Sau khi đã rút xong phần xương này thì bắt đầu mình dùng cái dĩa để mình xăm nhé. Mình xăm đều khắp phần bì này. Mình cho thêm một thìa giấm. Các bạn sát đều xung quanh cái phần bì này nhé. Sau đấy là 1/2 thìa muối nữa. Cũng sát đều như vậy. Sau khi đã sát đều xong thì mình đem đi chiên. Sau khi dầu nóng thì mình bắt đầu cho móng giò vào chiên giòn. Các bạn lưu ý là chiên ở cái lửa trung bình nhé. Đừng quá lớn, các bạn đừng quá nhỏ. Sau khi phần chân giò đã chiên giòn thì bắt đầu mình vớt ra để ráo dầu. Bây giờ mình tiến hành đến làm sốt nhé. Mình phi thơm 10g sả băm, 5g ớt băm. Sau khi mà mình phi thơm phần sả thì bắt đầu mình cho 100ml nước mắm vào, 100g đường, 100ml nước cốt me, 50g tương ớt. Sau khi hỗn hợp sôi thì mình cho 20g bột ngô hòa tan vào để tạo độ sánh. Cái phần sốt của mình đã hoàn chỉnh rồi, bây giờ mình bắc ra để nguội. Sau khi mà cái phần chân giò mình đã thái miếng vừa ăn đây thì đây là thành phẩm của mình các bạn nhé. Thịt chân giò mềm thơm, cái nước chấm sốt me hòa quyện chua chua ngọt ngọt, rất là kích thích. Hy vọng qua sự hướng dẫn của mình thì các bạn có thể làm thành công cái món này nhé. Chúc bạn thành công.
Và nguyên liệu của món bít tết sốt nấm này thì cũng rất là đơn giản thôi, đúng như cái tên của nó. Đó là thứ nhất là chúng ta cần một miếng nạc lưng bò Úc, các loại nấm dại và một chút hành, một chút ngò và các loại gia vị như mù tạt, muối, tiêu, kem và nước dùng. Và các quý vị lưu ý là khi mà mình làm món steak ấy, thì mình phải để chảo cực kỳ nóng đến mức mà mình sẽ nhìn thấy cả một chút khói bốc ra khỏi chảo.